Rồi, để làm bằng đồ họa thì nãy mình cài được cái phần mềm DB Browser nè, thì mình mở phần mềm DB Browser lên ha, mở menu lên. Rồi thì đầu tiên là ở đây nó không có database nào hết thôi. Bây giờ muốn tạo database thì làm sao? Mình muốn tạo database thì rất là đơn giản, mình bấm vô nút là Create Database hay là New Database đây nè, bấm New Database một cái. Rồi ở đây mình chọn cái thư mục lưu trữ thôi, rồi mình đặt cái tên file vô, mình đặt là bán hàng.sqlite, save lại. Mình phải chấm SQLite hoặc là mình chấm là DB cũng được ha, hoặc là chấm DB3 hoặc là chấm SQLite 3 đều được ha, nó cho mình những cái đuôi này. Hồi nãy mình đặt là chấm SQLite thôi, giờ mình đặt thôi chấm SQLite luôn đi nha, chứ mình đặt chấm DB nó vẫn cho nha, save lại. Rồi vậy là mình có được cái file database thôi. Thay vì nãy mình gõ lệnh thì giờ mình đây mình bấm nút thôi, không bạn, bấm nút và chọn nơi luôn rồi đặt tên file save lại, là trên cái đĩa cứng của mình nãy trong SQLite nãy á, nó có cái file là bán hàng chấm SQLite thôi. Rồi đó. Rồi giờ để tạo bảng thì mình dùng lệnh gì? Để tạo bảng thì giờ ở đây nó có cái nút đây luôn nè, mình bấm nút là Create Table, bấm nút Create Table chỗ này. Rồi rất là đơn giản, là giờ bảng tên gì? Bảng tên sách, gõ vô. Rồi giờ cột gì? Ép vô, rồi ép vô ha. Rồi cột gì? Dùng cột số tự, kiểu dữ liệu là gì? Chọn vô. Rồi chỗ này nó có những cái thuộc tính này mình để vô thôi. Ví dụ đây là mình ở đây nó để là nn là not null. Not null có nghĩa là bắt buộc phải nhập liệu, nếu mà không nhập liệu thì nó sẽ báo lỗi ha. Not null có nghĩa là số thứ tự, tức là khi nhập cuốn sách vô phải nhập số thứ tự cho nó. Do đó chỗ này mình chép vô not null. Vậy là chỗ này á, nó sẽ có cái lệnh là create table sách, không? Số thứ tự kiểu dữ liệu là integer, không? Not null là không được phép rỗng, nghĩa là số tự sách là phải bắt buộc phải nhập. Và ở đây là unique unique có nghĩa là sao? Unique có nghĩa là duy nhất, có nghĩa là số thứ tự nó không được phép trùng. Còn primary key là khóa chính ha, primary key là khóa chính. Auto remind là tự động tăng lên. Vậy có nghĩa là nếu mà mình set là số tự này là nó tự động tăng lên đó, vậy sau này cái việc lúc mình nhập sách đó, mình chỉ cần nhập tên của sách thôi, còn số tự để nó tự nó phát sinh, hệ thống máy nó tự phát sinh cho mình thôi. Nhưng mình nhập cuốn sách thứ nhất thì nó số tự nó gán như vậy là 1, mình nhập cuốn sách tên sách thứ hai tự động số tự nó tăng lên là 2 thôi. Đó thì cái lệnh tạo bảng nó tự nó ra cho mình. Thay vì nãy cái lệnh create table mình phải làm phải không? Nãy mình tạo bảng sách rồi số thứ tự là nãy mình để là integer, nhưng mà nãy mình không có để not null hay unique key, không? Có nghĩa là lúc đó là người ta mà lỡ người ta không nhập số tự thì nó vẫn cho. Còn nhờ ở đây nó có thêm những cái ràng buộc là not null hay là unique ha, không? Rồi nó set luôn cái cột này là khóa chính luôn, và nó cho nó tự động tăng luôn. Nếu mà mình set như vậy thì cái số thứ tự cuốn sách mình khỏi cần phải nhập luôn, mình chỉ cần nhập tên sách thôi. Đó thì lệnh nó tự động ra nè, thay vì mình phải gõ không bạn, bây giờ mình chết đây là nó tự động nó ra cái lệnh tạo bảng. Rồi giờ muốn thêm cột nữa thì sao? Thêm cột nữa thì mình ép vô nữa tên sách. Đó vậy là nó sẽ ra cho mình tên sách. Rồi kiểu là test ha, thay vì nãy mình va cha thì đây nó là test đó. Rồi chết vô not null nghĩa là tên sách không được phép rỗng, có nghĩa là tên cuốn sách bắt buộc phải nhập, cuốn sách bắt buộc phải nhập tên vô ha. Rồi vậy là thay vì cái lệnh create hồi nãy mình phải gõ quá trời ở đây thôi, mình gõ bằng tay, thì giờ mình cứ ss vô thì nó tự động nó ra cái lệnh này cho mình thôi, phải không? Nó tự động ra lệnh này. Và giờ mình sẽ học lại cái lệnh này luôn, nếu nó ra thì tự động mình học lại lệnh này luôn ha. Vậy này khi mình gõ lệnh mình cứ nhớ là create table rồi sách rồi mở móc ra, rồi số thứ tự gì đó, rồi phẩy cái rồi tên sách, kiểu dữ liệu là not null đúng không bạn, kiểu test. Rồi ràng buộc là not null, như là primary key là khóa chính, có nghĩa là không được phép trùng, giống như là mã sinh viên vậy đó. Nếu mà mã sinh viên mà mình không set mã sinh viên là khóa chính thì hai cái mã sinh viên có thể trùng nhau, có thể có hai sinh viên bị trùng. Vậy nếu mình set nó là khóa chính thì nguyên tắc là nó không được trùng ha. Đó là tự động tăng, có nghĩa là hệ thống nó tự phát sinh ra số thứ tự cho mình. Lúc đó mình chỉ nhập tên sách thôi, mình không cần nhập cái số thứ tự cuốn sách. Unit là duy nhất không được trùng ha, nó phát sinh không được phép trùng, đúng không? Tức là hệ thống nó phát sinh tự động phát sinh số thứ tự, và cái số tự này là nó không được phép trùng ha. Mình chỉ cần có cái kiểu dữ liệu rồi null, not null hierarchy ha. Rồi còn này auto remind là tự động tăng nè ha, auto remind là tự động tăng. Còn này là unit ha, như đây là đủ. Rồi giá là integer ha, giá thì có thể không nhập cũng được ha, có thể sách chưa có giá thì ở đây mình bỏ hết, không cần nhập cũng được.
Hồi nãy mình cũng set là sách giá là integer thôi không bài. Từ tới đầy đủ là ví dụ mình muốn bắt buộc phải có giá thì mình để ở đây not null thôi, giống như là ở đây ha, integer rồi cắt ra not null thôi. Cái mấy cái phía sau này nó gọi là cái ràng buộc ha, ràng buộc này là để kiểm tra cái cột đó người ta nhập liệu có đúng hay không thôi. Rồi loại là cũng là test luôn ha, not null thì một cuốn sách phải có loại ha, bắt buộc là không được rỗng. Ví dụ sách là phải sách tin học hay là sách Anh văn hay là sách IoT gì đó bắt buộc. Đó, vậy cái việc mà mình tạo cái bảng bây giờ nó đơn giản hơn phải không bạn? Mình chế ép vô rồi mình chọn dữ liệu rồi mình cho not null hay là không not null thôi. Đó, vậy là tự động nó ra cái lệnh này. Thay vì là nãy nếu mình đứng ở SQLite nha, là cái lệnh này mình phải tự gõ nè. Hồi nãy mình tự gõ lên này cái gì? Phải không? Thì thay vì mình tự gõ thì đây là mình cứ bấm ép vô rồi mình muốn tạo cột gì mình gõ vô. Rồi mình chọn kiểu dữ liệu cho cột thôi, rồi mình set ràng buộc cho nó là nó có rỗng hay không rỗng. Thì đối với một bảng thì thường thì mình chỉ set một khóa chính cho nó thôi, thứ tự là khóa chính ha. Và thường khóa chính thì nó sẽ là duy nhất và nó là auto remake luôn ha, thường là như vậy. Còn những cái còn lại thì cái nào mình cần not null thì mình set vô, còn nếu mình dễ dàng thì mình có thể bỏ qua, thì lúc đó người ta không nhập thì nó vẫn cho qua. Còn nếu mình set not null mà người ta không nhập dữ liệu thì nó sẽ báo lỗi á. Rồi tới đây ok là xong. Vậy là mình có được cái bảng gì? Mình có được cái bảng sách chỗ này thôi vậy. Phải không? Nhưng mà nhớ sau khi xong phải bấm right trên cái để cho nó lưu lại nha. Chứ không, nếu mà mình không bấm vào nút right trên chỗ này á thì chút xíu nữa nó mở lên nó không có bảng sách này. Right trên là lưu lại thay đổi thôi. Bấm này. Rồi bây giờ mình muốn chỉnh sửa bảng thì mình chọn cái bảng mình modify table thôi. Khi mình modify table cái thì nó sẽ cho mình chỉnh lại ha. Còn giờ muốn xem dữ liệu trong bảng thì mình chọn cái bảng này, mình rao data. Khi mình rao data thì nếu mà nó có dữ liệu thì mình hiện sẵn ở đây, còn nếu nó chưa có bắt đầu mình nhập liệu vô ha. Rồi để nhập liệu thì mình bấm cái nút insert cái này nè, rồi mình nhập liệu vô thôi. Đó, chắc chắn chỗ này nó rỗng thì giờ muốn chèn dữ liệu vô, để chèn dữ liệu vô thì mình bấm cái nút insert chỗ này, rồi sau đó mình qua đây mình nhập dữ liệu vô, nhập xong nhớ apply cái, nhập xong apply cái ha, phải không? Rồi mình nhập liệu vô sao nó ra được 4 cuốn sách giống như nãy đi. Đó, rồi nhớ nhập xong bấm right trên cái ha. Rồi nhập sao mà nó ra được như đây sách là được ha, bấm nút này nhập vô. Rồi còn muốn xóa, muốn lọc cái gì đó thì mình bấm vào cái nút loại này mình lọc. Ví dụ lọc sách IoT thì gõ đây IoT thì nó hiện đây sách IoT thôi, phải không? Nó tự ra cái này sách IoT ra. Muốn coi cái lệnh của nó thì bạn bấm vào cái SQL lock cái này nè, nó sẽ ra cái lock, nó sẽ hiện cái lệnh ra cho mình luôn. Đó. Và đây mình có thể đứng đây mình select, dù mình select sau trong sách thì mình thấy là nó ra hết tất cả các sách đây cho mình nè. Còn muốn xóa bảng thì chọn cái bảng bấm delete đây cái thì xong. Rồi muốn load database thì chọn cái database này, bấm load database thì nó đóng database lại ha. Đó. Còn muốn mở database thì open database, rồi sau đó là chọn cái database này open lên lại thì nó hiện lên lại cái database này thôi. Đó, vậy quan trọng là các bạn phải làm sao nhập liệu vô được ha. Tạo ra một cái bảng rồi nhập liệu 4 cuốn sách lên giống nãy ha, nhập sao ra được về ok nè. Rồi cái này ở đồ họa thì làm rất là dễ. Rồi các bạn cứ bấm theo đúng như cái nút mà trong cái hình này, mình nhập liệu vô đúng là mình apply là ok ha. Thì ở đồ họa thì làm rất là dễ ha. Thì nó có những cái nút bấm, rồi mình bấm đúng cái nút chức năng của nó rồi mình cứ nhập liệu vô thôi, bình thường thôi. Nhập vô nhớ bấm apply một cái ha. Rồi cuối cùng nhớ right trên cái ha, để cho nó lưu lại ha. Đây tôi nhập mẫu cuốn bi thông, mấy cuốn còn lại tự nhập thôi. Cứ bấm vô vòng 2 rồi nhập liệu vô apply, nó vô cho mình thôi. Quan trọng là cái hồi nãy chứ không phải cái này nha. Cái này là để mình làm để mình hình dung lại cái nãy thôi. Chứ sau này khi mình dùng bi thông mình kết nối database hay mình làm việc với database là hầu như mình dùng bằng mấy cái lệnh nãy hết nha. Chứ lúc đó là không có đồ họa mà bấm gì đâu nha. Đồ họa để mình hình dung là cái bảng là nó vậy nè. Nó lúc nó lưu vô là nó lưu vậy, mình nhìn thấy dữ liệu vậy để cho mình dễ hình dung thôi. Chứ sau này khi mình làm là mình làm bằng cái lệnh mà nãy hết á, lệnh mà nãy mình gõ ở cái chỗ mà SQLite mình gõ ở cái màn hình đen đen á. Còn cái này là để mình hiểu lại ha, mình hiểu lại cái nãy. Ví dụ nhìn đó, cái cột là gì đó, cái cột là gì đó, cột số tự cột tên hết rồi. Đó, và từng cái dòng này là mẫu tin.
một mẫu tin ha, một mẫu tin là một dòng thông tin thôi, đó là thông tin của một cuốn sách thôi. Mình làm vậy thì cái lệnh mình đâu có thấy gì đâu, phải không? Lúc đó mình sẽ không thuộc lệnh, mà lúc mà mình lập trình thì lại là cần cái lệnh. Đó, cái này là để mình tưởng tượng lại cái nãy thôi ha, để mình hiểu lại cái nãy thôi, để mình quan sát được một cái bảng thì nó có những cái cột như nào, rồi trong đó cái dữ liệu lúc nó lưu thực là mình mở lên là mình thấy nó như thế nào, nhưng không đó, giờ mình gõ selection thì nó hiện ra vậy nè. Đó, giống như nãy mình gõ ở màn hình đen đen thôi. Còn nếu có que nữa thì mình que vô thôi, mình que vô thì nó hiện đây ra cho mình thôi. Ví dụ bây giờ muốn xuất hiện xác LT thì đây que loại bằng LT thôi, thì chỗ này nó hiện ra loại LT thôi. Tức là chỗ này nó vẫn cho mình gõ lệnh nè ha. Tức là mình đứng ở đây mình gõ lệnh thì mình sẽ thấy lại chỗ này thôi. Tức là tất cả những cái lệnh mà nãy mình gõ ở màn hình đen đen á, mình đứng ở chỗ này mình gõ được hết. Rồi mình bấm nút skill thì mình sẽ thấy kết quả liền ở đây luôn. Các bạn đứng ở đây các bạn gõ lệnh lại thì nó hiện đây luôn, thì nó cũng trực quan để cho mình học lại cái lệnh ha. Đó thì cái này là làm bằng đồ họa ha.